nghe lời Phật dạy, để sống chung với mẹ chồng luôn hòa thuận. Muốn hòa thuận với mẹ chồng, bạn đừng chỉ đòi hỏi công bằng. Là con dâu, bạn càng muốn được mẹ chồng đối xử công bằng như đối với con trai, bạn càng dễ sống trong bất hòa. Sống chung với mẹ chồng, hai người phụ nữ, hai thế hệ, hai cách nghĩ, hai nền tảng giáo dục khác nhau mà lại cùng yêu thương một người đàn ông, thì mâu thuẫn gần như là điều không tránh khỏi. Tuy nhiên, khi ta hiểu được chữ hiếu, chữ tình, chữ đạo và chữ đức, thì mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu không còn là cuộc chiến ngầm mà trở thành cơ hội tu dưỡng bản thân. Hôm nay, chúng ta cùng nhau suy ngẫm 4 chữ ấy. 1. Chữ hiếu, nền móng của mọi hòa thuận. Phật dạy, trong trăm ngàn việc thiện của con người, thiện lớn nhất chính là hiếu. Hiếu không chỉ dành cho cha mẹ ruột, hiếu là sự biết ơn những người đã sinh thành và nuôi dưỡng người ta yêu thương. Một nàng dâu khi gọi mẹ chồng một tiếng mẹ, đừng chỉ gọi bằng miệng, hãy gọi bằng tâm. Người phụ nữ ấy đã mang nặng đẻ đau, đã hy sinh cả tuổi xuân, đã nuôi dạy nên người đàn ông mà hôm nay ta gọi là chồng. Chưa bản tới tình thương, chỉ riêng công lao ấy cũng đủ để ta cúi đầu. Nhiều nàng dâu nói, đó là bổn phận của bà ấy với con trai, đâu liên quan đến tôi. Nghe thì có lý, nhưng nếu không có bổn phận ấy, liệu hôm nay bạn có một người chồng tử tế để bạn nắm tay? Hiếu ở đây không phải là nhún nhường mù quáng, hiếu là biết ơn, hiếu là không so đo từng câu nói, hiếu là không vì một phút tự ái mà quên đi gốc rễ. Người sống có hiếu, tự nhiên tâm họ mềm lại, mà tâm mềm thì lời nói cũng dịu đi. Và rất nhiều mâu thuẫn thật ra bắt nguồn từ một cái tôi quá cứng. 2. Chữ tình, muốn yên nhà phải biết nhẫn. Chữ tình giữa mẹ chồng và nàng dâu không hề nhẹ, đó là tình thương xen lẫn sự chiếm hữu, là tình yêu pha lẫn nỗi lo mất mát. Mẹ chồng thương con trai, vợ thương chồng, hai người phụ nữ cùng thương một người đàn ông, nhưng tình thương lại không giống nhau. Thế hệ trước lớn lên trong thiếu thốn, đề cao sự chịu đựng, thế hệ sau lớn lên trong tự do, đề cao cá tính. Khác biệt quan điểm là điều hiển nhiên. Lúc này, điều cần học không phải là ai đúng ai sai, mà là chữ nhẫn. Nhẫn không phải là chịu thiệt, nhẫn là biết dừng lại trước khi nói những lời làm tổn thương. Có những câu nếu nói ra cho hả dạ, nhưng sẽ mất cả một đời để hàn gắn. Con dâu cần học nhẫn, mẹ chồng cũng cần học nhẫn. Nếu chỉ một phía nhẫn, đó là cam chịu. Nếu cả hai cùng nhẫn, đó là tu dưỡng. Gia đình không phải là nơi để phân xử thắng thua, gia đình là nơi để giữ nhau lại. Và nhiều khi, một bước lùi không làm ta nhỏ đi, mà làm ta trưởng thành hơn. 3. Chữ đạo, ai cũng có nỗi khổ riêng. Nhiều nàng dâu than thở, sống chung với mẹ chồng là khổ nhất. Đúng là không dễ thật, nhưng mấy ai đặt mình vào vị trí của người mẹ. Một người phụ nữ dành cả đời cho con trai, đến ngày con lấy vợ, tự nhiên cảm thấy mình không còn là trung tâm trong cuộc đời con nữa. Cảm giác ấy không phải ganh ghét, đó là hụt hẫng. Phụ nữ ai cũng có tâm lý chiếm hữu, mẹ muốn giữ con, vợ muốn giữ chồng. Nhưng nếu vì giữ mà làm tổn thương nhau, người khó xử nhất chính là người đàn ông ở giữa. Sống có đạo là biết nghĩ cho người khác trước khi nghĩ cho mình. Con dâu coi mẹ chồng như mẹ ruột, không phải vì sợ mà vì hiểu. Mẹ chồng coi con dâu như con gái, không phải vì trách nhiệm mà vì bao dung. Nếu ai cũng chỉ nhìn vào nỗi khổ của mình thì gia đình sẽ trở thành chiến trường âm thầm. Còn nếu biết nhìn thấy nỗi khổ của người kia, tự nhiên lòng mình dịu lại. 4. Chữ đức, con đường ngắn nhất là từ tâm đến tâm. Phật dạy, người có tâm, có đức mới có thể cảm hóa được người khác. Bạn không thể thay đổi người khác bằng sự hơn thua, bạn chỉ có thể chuyển hóa bằng nhân cách. Nếu mẹ chồng khó tính, con dâu có thể chọn cách phản kháng hoặc chọn cách điềm tĩnh. Nếu con dâu bồng bột, mẹ chồng có thể trách móc hoặc chọn cách bao dung. Đức không nằm ở vai vế, đức nằm ở cách ứng xử. Người sống vô tâm thì luôn thấy mình thiệt thòi, người sống có đức thì luôn thấy mình còn phải học. Gia đình hòa thuận không phải vì không có mâu thuẫn, mà vì có người đủ đức để dừng lại trước khi mọi chuyện đi quá xa. Chỉ có con đường từ tâm đến tâm mới là con đường ngắn nhất. Xét ở một góc nhìn sâu hơn thì hòa thuận không phải là im lặng chịu đựng. Hòa thuận là biết nói điều cần nói, nhưng nói bằng tâm bình thản. Nếu có điều không hài lòng, hãy chọn thời điểm thích hợp, hãy nói bằng thái độ tôn trọng. Sự thẳng thắn có thể gây khó chịu nhất thời, nhưng sự ấm ức kéo dài sẽ làm rạn nứt mối quan hệ. Và khi bạn sống tử tế đủ lâu, người khác hoặc sẽ thay đổi, hoặc tự nhiên không còn làm bạn tổn thương nữa. Làm dâu không dễ, làm mẹ chồng cũng chẳng nhẹ nhàng. Nhưng nếu mỗi người chịu bớt đi một phần cái tôi,
thêm vào một phần hiểu và thương thì một mái nhà sẽ bớt đi rất nhiều sóng gió. Đừng đợi người kia thay đổi trước, hãy bắt đầu từ mình, bởi vì khi bạn thay đổi cách nhìn, thế giới của bạn cũng thay đổi theo. Nếu bạn đang sống chung với mẹ chồng, hãy thử một lần nhìn bà bằng ánh mắt biết ơn. Nếu bạn là mẹ chồng, hãy thử một lần nhìn con dâu như con gái. Hạnh phúc không ở đâu xa, mà bắt đầu từ cách ta đối xử với những người thân trong chính ngôi nhà của mình. Gia đình yên thì đời mới yên. Nếu bạn thấy những lời chia sẻ hôm nay có giá trị, hãy tặng một trái tim và chia sẻ video đến nhiều người hơn nữa. Và đừng quên đăng ký kênh Từ Tâm An Lạc Channel để mỗi ngày chúng ta cùng nhau học cách sống an hòa giữa đời đầy sóng gió.